Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ công thức làm bánh dai lợn nè. Có độ dai, mềm, béo, thơm, hòa cùng với đậu xanh nè, nó bùi bùi. Có hương thơm của cà phê, lá dứa và màu đẹp từ lá cẩm. Thì mời các bạn cùng xem video nha. Bánh rất là ngon. Thêm đầu tiên thì mình chuẩn bị nguyên liệu. Mình dùng 100g bột gạo. Mình dùng bột gạo lọc nha. Các bạn dùng loại mịn cũng được. 100g bột mì, 100g bột năng hay là bột mì tinh, 200g đường, tí xíu muối nha. Và ở đây là 50g đậu xanh mình đã nấu cho nó chín sẵn á. Tiếp theo là 100ml nước cà phê, 100ml nước lá cẩm nấu lên, 100ml nước lá dứa xay ra. Và đây là lá cẩm nè, mình nấu xong rồi cái cho vào ngăn mát tủ lạnh á. Lá dứa cũng vậy luôn, thì mình dùng được khoảng tuần lễ. 300ml nước cốt dừa. Cho hết bột gạo vô trong thau nha. Cho bột mì vô luôn. Công thức này thì mình cho thêm bột mì. Bánh nó sẽ có độ dai nhưng mà nó mềm. Mình để nguội nó không có bị cứng. Cho đường và muối vô luôn. Rồi trộn sơ cái cho 3 loại bột nó hòa lẫn với nhau. Xong rồi các bạn sẽ lấy phần nước cốt dừa mình cho vô. Mình cho hết 300ml nước cốt dừa vô. Thì công thức này mình dùng tỷ lệ là 1 lượng bột và 2 lượng nước. Ở đây thì mình có 1 lượng nước cốt dừa. Phần còn lại là mình dùng các màu tự nhiên của cà phê, lá dứa, lá cẩm. Trộn sơ thì mình thấy bột nó sẽ hơi đặc nha. Rồi bây giờ nó cũng hơi tan ra nè. Các bạn sẽ chia ra. Mình sẽ chia bột này ra làm 4 phần. Một phần thì mình cho cà phê, một phần thì lá dứa, một phần thì lá cẩm, còn phần còn lại thì chút nữa mình sẽ cho vô trong đậu xanh nha. Bột nó sẽ hơi đặc nhưng mà các bạn cứ chia ra đi cho nó đều ra. Mình chia cho nó đều ra đi. Rồi xong mà lần lượt mình sẽ cho nước lá cẩm vô nè. Nếu như mà ban đầu mà các bạn khuấy mình chia bột ra đều luôn á, thì mình cho trực tiếp cà phê và lá dứa vô luôn. Nhưng mà vậy thì khó chia lắm. Thà các bạn cứ trộn chung hết 3 loại bột rồi mình chia ra cho nó dễ. Rồi bây giờ mình khuấy lên nha, cho cái màu này nó hòa tan với bột. Lá dứa các bạn để tủ lạnh xong á, cái nó lắng xuống cái màu rất là đẹp luôn. Cái nước trong ở trên thì mình bỏ đi. Phần còn lại thì mình cho đậu xanh vô. Cho thêm chút xíu bột nghệ cho nó có màu đẹp nha. Bột nghệ thì ăn cũng tốt cho dạ dày á. Nhưng mà các bạn cho vô nó không có sợ bị hôi nha. Mình cứ trộn đều lên cho nó kỹ. Để cho bột nó tan đều. Phần này không cần phải cho nước. Các bạn dùng cái gay á, mình gay lại. Để bảo đảm cho cái phần bột nó tan kỹ. Nó không có bị lợn cợn nè. Phần đậu xanh này mình không có xay á. Cho nên là các bạn rây lại nó cũng nhuyễn mịn hơn. Cho nó qua hết bên cái rây thì cái phần bột của mình nó mịn. Chút nữa mình đổ vô trong khuôn bánh nó không có lợn cợn. Rồi mình sẽ để 15 phút cho tất cả các loại bột nó nghỉ nha. Trong thời gian đó thì mình chuẩn bị cái khuôn. Khuôn này mình dùng cái khuôn 22. Thoa dầu ăn để chống dính. Xong rồi mình cho vô trong nồi. Hấp cho khuôn nó nóng lên. Sau khi khuôn nóng thì các bạn sẽ chia lần lượt các màu mình cho vô. Mỗi một màu thì mình dùng một lớp á. Đầu tiên là lớp lá cẩm nè. Đậy nắp lại các bạn sẽ hấp trong vòng 7 phút. Đúng 7 phút thì cái lớp bột nó trong, nó chín rồi. Mình sẽ cho tiếp cái lớp đậu xanh nha. Thì các lớp màu này các bạn có thể phân chia tùy thích. Mình thích màu nào trước thì mình cho trước. Rồi cũng đậy nắp, mỗi một lớp thì mình hấp 7 phút với lửa vừa. Tiếp theo là cái lớp màu của lá dứa. Các bạn nhớ là cái phần bột nó phải chín, mình hãy cho tiếp cái lớp lên. Đậy nắp lại và cũng tương tự nha, mình hấp tiếp 7 phút. Đây là lớp cuối cùng thì mình sẽ hấp 15 phút. Sau 15 phút cho nó chín hẳn. Lớp cuối thì mình cho cà phê lên trên á.
Phần bánh thì mình để cho nó nguội hẳn thì mình hãy lấy bánh ra. Mình làm vậy thì bánh không có dính khuôn và cái bánh nó dẻo dai, ăn ngon hơn nữa. Cái lớp cà phê rất là thơm luôn. Đây các bạn thấy cái bánh nó có cái độ dẻo không? Dai dai dẻo dẻo nè, cùng với màu sắc bắt mắt nữa. 4 lớp đều nhau. Nhìn khuôn bánh rất là ngon, không có bị tách lớp nè. Bánh vừa chín thì các bạn cho tiếp cái lớp kế lên. Làm vậy thì bánh nó không có bị bung lớp và các lớp nó dính chặt với nhau. Có cái độ bóng của nước cốt dừa. Lớp cà phê bên trên nè, hòa lẫn với cái lớp lá dứa, đậu xanh cũng như là lá cẩm. Các bạn thích màu gì thì mình cho màu đó. Rồi bây giờ sẽ cắt bánh ra nè. Bánh da lợn là cái bánh mà thông dụng nhất, một món bánh dân dã. Nó vừa ngon và lại đơn giản nữa. Và với công thức này thì mình cho thêm bột mì á. Cái bánh của mình nó có độ dai, nhưng mà khi để nguội bánh vẫn ngon nha, nó không có bị cứng lại. Hấp dẫn quá. Bánh da lợn thì phải dai dai dẻo dẻo nó mới ngon, và đặc biệt phải béo nước cốt dừa nữa. Cái màu lá cẩm nó tươi. Lá cẩm thì các bạn nấu lên cho nó sôi khoảng 5 phút rồi để nguội, mình cho vào tủ lạnh. Lấy ra thì cái màu nó còn đậm hơn là các bạn mới vừa nấu xong. Sẽ cắt bánh ra những cái miếng nhỏ nhỏ. Thường thì công thức của mình chỉ là 2 loại bột thôi, bột gạo và bột năng. Nhưng mà mình mới áp dụng cái công thức với bột mì thì mình thấy ra cái bánh nó ngon hơn so với 2 loại bột. Hoặc là các bạn kèm thêm bột nếp nó cũng ngon nữa. Mình có rất là nhiều công thức làm bánh da lợn luôn. Các bạn có thể tham khảo thêm trong kênh của mình nha. Đặc biệt cái lớp đậu xanh thì mình thấy nó có cái độ béo và nó mềm hơn so với các lớp bột khác nha. Rất là ngon luôn, có độ ngọt cũng vừa, béo thơm nè. Thì nếu mà các bạn ăn còn nóng thì nó sẽ không được béo bằng các bạn ăn nguội. Càng nguội thì cái bánh càng dai, bóng láng luôn. Mình chúc các bạn ngon miệng với món bánh da lợn này nha. Đừng quên đăng ký kênh để nhận những video mới nhất, ủng hộ kênh mình, like và chia sẻ những video giúp mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Và nếu có góp ý thì để phần bình luận bên dưới, hoặc là yêu cầu thêm món gì các bạn cứ để phần bình luận bên dưới nha.